Nếu mà anh em muốn mua VGA với giá rẻ thì hãy ở lại đây nhé. Trên tay tôi đang là con VGA 5060 Ti bản 8GB của nhà Innova D. Thì con này đang có giá trên thị trường đấy là khoảng 13 triệu, nhưng mà tôi sẽ bán cho anh em với giá là 11,5 triệu nhé. Và tại sao nó lại có giá rẻ như vậy? Bởi vì con này tôi đã nhập được 3 tháng rồi. Thì cái lúc đấy giá tôi nhập thì nó cũng mềm hơn khá khá đấy. Con này thì nguyên siêu nhá, chưa được dùng anh em ạ. Chỉ có điều là nó trôi bảo hành khoảng 3 tháng thôi. Thì con này cũng có khoảng tầm 10 con thôi. Anh em nào mà nhanh tay thì được, còn anh em nào mà chậm chân thì hết nhá. Cứ comment xuống bài viết tôi sẽ inbox lại cho anh em nhé.